Mọi người hãy like, chia sẻ, đăng ký kênh, ủng hộ mình nha, để mình có động lực làm thêm những video cho mọi người xem. Cảm ơn mọi người. Mình dùng Google Dịch để cho mọi người dễ hiểu nha. Máy bay NO1NYAOBN O3 năm 1909, người Pháp Louis Blériot trở thành người đầu tiên bay qua eo biển Anh trên chiếc Blériot X1 của mình. Loại máy bay này trở nên cực kỳ phổ biến và một số lượng lớn được chế tạo xung quanh Avon Mirov số 3 có kiểu máy bay này. Chiếc máy bay này vào tháng 6 năm 1911. Bộ Quốc phòng Hải quân nhận được thư của Giám đốc nhà máy bia Otto Neumüller. Trong thư, ông đề nghị mua một chiếc máy bay trinh sát cho Hải quân, với điều kiện nhà nước sẽ chi trả chi phí huấn luyện bay cho người thân của ông, Trung úy Olof Oldenbach. Lời đề nghị đã được chấp nhận. Máy bay được ôn bay thử nghiệm vào tháng 10 năm 1911 và sau đó được tặng cho Hải quân. Vào tháng 2 năm sau, nó bay lần đầu tiên dưới sự bảo trợ của quân đội và nhận được danh hiệu máy bay số 1. Đồng thời được biết đến với cái trên xe đẩy bia. Sau khoảng 100 chuyến bay, nó được cho nghỉ hưu vào năm 1913. Lúc đó máy bay đã lỗi thời. Máy bay số 1 là chiếc máy bay được bảo tồn lâu đời nhất của Thụy Điển và được Bảo tàng Kỹ thuật sở hữu từ năm 1934. Bà đầu tiên một tấm vé đảm bảo một suất tham dự các buổi trình diễn hàng không lễ hội. Tất nhiên, người anh hùng là người phi công đã lái những công trình mỏng manh bằng gỗ và vải. Mọi người nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Đăng ký kênh và share và like để mình có động lực ra thêm nhiều clip nữa cho mọi người xem. Không biết tiếng Thụy Điển, mình dùng Google Dịch để cho mọi người dễ hiểu nha. Chẳng bao lâu các lực lượng vũ trang đã nhận ra giá trị của hàng không. Máy bay quân sự đầu tiên của Thụy Điển được chủ nhà máy bia Neumüller tặng cho Hải quân Thụy Điển vào năm 1911. Quân đội không muốn bị thua kém. Một ủy ban mua hàng đã đến Pháp. Họ quay lại với 2 chiếc máy bay của các mô hình khác nhau. Máy bay như một vũ khí, các quyết định chính trị và quyết định loại cũng như số lượng máy bay Thụy Điển cần lúc đầu trọng tâm là máy bay trinh sát. Nhưng chiến tranh thế giới đã chứng minh rằng máy bay chiến đấu nhanh và nhiều máy bay ném bom là rất cần thiết. Tất cả các máy bay đều được kiểm tra kỹ lưỡng và được trang bị để chống chịu nhiệm vụ trong mọi tình huống có thể tưởng tượng được. Trong chiến tranh cũng như trong hòa bình. Cũng như trong hòa bình. Các chiến thuật khác nhau đòi hỏi các giải pháp khác nhau.
Ống ngắm quang học loại 2 mắt đã được sử dụng trong chuyến bay nhưng không phải lúc nào cũng chính xác. Ném bom bổ nhào cho độ chính xác cao nhưng đã được thay thế bằng ném bom cuộn vốn nhẹ nhàng hơn đối với phi hành đoàn. Trong trường hợp thả bom, các máy tính cơ học phức tạp đã tính toán thời điểm thích hợp để thả bom. B4 Hawker H British Hawker H ban đầu được sử dụng để trinh sát. Tuy nhiên, ngay sau đó, loại bay Geplen đã nhận được một nhiệm vụ khác. Big Verport là máy bay ném bom bổ nhào. Điều này có nghĩa là máy bay đã neo gần như thẳng đứng về phía 1 dặm để thả bom với độ chính xác có 45 trong tổng số 8 bản sao của 4 trong lực lượng không quân. Ván trượt có thể được trang bị để máy bay có thể cất cánh và hạ cánh trên băng và phơ 84 hoặc được đưa vào đội quân tình nguyện F-19 của Thụy Điển được thành lập khi Liên Xô tấn công Phần Lan năm 1939. Máy bay này cá nhân 714 mẫu này là giấy phép do ASJA sản xuất tại Linköping vào năm 1937. Lần đầu tiên nó được giao cho Five Vesteris và sau đó được chuyển cho F4 Frozen và F6 Cowboy. Deathshock cũng trên F7 Siemens và F9 Sep và được sử dụng cho đến năm 1947. Chiếc máy bay này không phục vụ cùng chiếc F-19 nhưng được đánh dấu là chiếc 84 đã tham gia chiến tranh mùa đông Phần Lan. Một chiếc 934 đến 947 Hawker NOS Avia 1x675 mã lực. Bom mìn được sử dụng để chống lại các tòa nhà, sân bay và tàu thuyền cùng với những thứ khác. Sóng áp suất từ vụ nổ gây ra thiệt hại. Để đạt được hiệu quả cao hơn, quả bom có thể được trang bị cơ chế trì hoãn. Bom mìn không nổ ngay mà chỉ nổ khi đã xuống một chút. Trọng lượng bom phổ biến nhất là 50 và 250 kg nhưng cũng có thể có 500 kg. Khoảng một nửa trọng lượng là chất nổ. Flory, năm 1885 đến năm 1948, sĩ quan hải quân với bằng phi công số 76, chuyến bay đầu tiên của Revit sau khóa đào tạo A sẽ là chuyến bay cuối cùng của ông. Chiếc thuyền bay không cất cánh hoàn toàn khi cất cánh. Thay vào đó nó lại rơi xuống nước và chìm. Làm thế nào Avid có thể nổi lên mặt nước với ghế lái vẫn được buộc sau lưng vẫn là một bí ẩn. LII Donit Lebeke Tai C năm 1913, Hải quân mua một chiếc tàu bay Donit Levesque do Pháp sản xuất để huấn luyện và trinh sát. Nó nhận được ký hiệu LI và được mua mà không có động cơ. Thay vào đó, nó phải tiếp quản động cơ của chiếc máy bay đầu tiên của Hải quân Aeroplanet No. 1.
Năm 1914, một chiếc tương tự đã được mua có tên là L2. Nó còn được gọi là cá bay và được sử dụng trong một thời gian ngắn tại trường dạy bay ở Malmö ở Linköping. Khi chiến tranh thế giới thứ nhất nổ ra vào năm 1914, những chiếc thuyền bay được sử dụng để do thám hoạt động vận chuyển hàng hải của nước ngoài. Chỉ sau 3 năm, chiếc LI đã bị loại bỏ do hao mòn. Chiếc máy bay Flygplanet L2 này được Skandinaviska Aviatik AB mua cho Thụy Điển vào mùa hè năm 1913 do các Cederström điều hành. Hải quân mua chiếc máy bay này vào mùa thu năm 1913 và đặt cho nó số hiệu 10. Nó đóng quân tại Masgan thuộc quần đảo Stockholm, sau đó ở Gothenburg và cuối cùng ở Karlskrona. Nó đã được gỡ bỏ vào năm 1918. J-26 Bắc Mỹ P-51D Mustang P-51 Mustang là một trong những máy bay huyền thoại nhất trong Thế chiến thứ hai. Nó rất thành công và được coi là máy bay chiến đấu tầm xa tốt nhất. Đến cuối Thế chiến thứ hai, không quân có thể mua những chiếc P-51D Mustang đã qua sử dụng từ không quân Hoa Kỳ. Chúng được đặt tên loại là J-26 và có tổng cộng 161 chiếc đang được đưa vào sử dụng. J-26 được bố trí trên một số đội tàu và một số được chuyển đổi thành phiên bản trinh sát. Trong 2 năm qua, chúng được sử dụng làm máy bay huấn luyện. Máy bay này cá nhân 26.020 khi J-26 ngừng hoạt động vào năm 1954, tất cả các mẫu còn lại đều được bán ra nước ngoài. Tuy nhiên, vào năm 1966, Hiệp hội Lịch sử Hàng không Thụy Điển đã có thể trả lại mẫu vật này từ Israel về Thụy Điển. Nó lấy lại được dấu ấn từ lần hoạt động đầu tiên ở Thụy Điển khi nó được sử dụng tại F-16 Uppsala. Arthur William Bay JA, năm 1922 đến năm 1976, hạng nhất LT Hoa Kỳ không quân 550 Mustang P-51D. Máy bay được phi công Mỹ bay từ Anh đến Roma. Mua Arthur là một trong những phi công trong chuyến giao hàng đầu tiên. Khi anh đến gần Orus, 2 máy bay chiến đấu của Đức bất ngờ xuất hiện. Một trận không chiến ngắn đã nổ ra. Arthur đã bắn hạ được cả hai. Anh ấy đã ăn mừng điều này bằng cách bay dưới chiếc Vesterbron ở Stockholm. Khi hạ cánh, ông đánh dấu chiếc máy bay theo phong cách hàng không Mỹ bằng 2 chữ vạn dưới mép mui xe. Tất cả các phi công giao Mustang đều được trao huy chương Thụy Điển. Arthur đã nhận được huy chương Vasa vàng cỡ 8. Nhưng vì hành động thiếu tôn trọng của mình, lái xe buýt giữa trung tâm Stockholm nên anh đã bị đuổi về nhà ngay lập tức. J-1 Phoenix 222D yêu tại một triển lãm hàng không ở Gades ở Stockholm năm 1919. Trong số những thứ khác, chiếc máy bay chiến đấu Phoenix D-2 của Áo từng được sử dụng trong Thế chiến thứ nhất đã được trưng bày. Lực lượng không quân đã mua chiếc máy bay trình diễn và sau khi đánh giá thêm 20 chiếc nữa đã được mua. 10 chiếc nữa sau đó đã được cấp phép tại xưởng vải của Flygplanet ở Malmslätt. Khi lực lượng không quân được thành lập vào năm 1926, loại máy bay này đã lỗi thời. Nhưng trong khi chờ đợi máy bay chiến đấu mới, 12 bản sao đã được tiếp quản từ công ty bay của quân đội. Họ nhận được ký hiệu J-1 tức là số máy bay chiến đấu 1. Một số chiếc J-1 đã được sử dụng trong khóa huấn luyện bay nâng cao tại trường bay ở F5 Trung Bi. Chúng đã được gỡ bỏ vào năm 1933. Chiếc máy bay này chiếc 947. Đây là một trong những chiếc đầu tiên được mua từ Áo vào năm 1920 và được sử dụng trên chiếc F3 Malmö.
Năm 1926, nó được chuyển giao cho lực lượng không quân mới thành lập và được đặt tên là J-1. Nó ngừng hoạt động vào cuối năm đó sau một vụ tai nạn. B Fokker CPE. Khi lực lượng không quân được thành lập vào năm 1926, cần có máy bay chiến đấu và trinh sát mới. 4 chiếc Fokker CP đã được mua để thử nghiệm và được đặt tên loại là S6 và J3. Đồng thời, một thỏa thuận đã được ký kết để cấp giấy phép sản xuất tại Centrala Vliegverkerssteden Mamslet CFM. Tổng cộng có 14 máy bay được mua từ Hà Lan và 35 chiếc được sản xuất tại Thụy Điển. Hóa ra Fokker CP phù hợp với mục đích trinh sát hơn là săn bắn. J3 Honor do đó đã đổi tên thành S6. Việc quan sát và chụp ảnh được thực hiện từ S6. Nhưng chúng cũng được sử dụng làm máy bay huấn luyện và bay liên lạc. Ngoài bánh xe, ván trượt và phao có thể được gắn trên thiết bị hạ cánh. Máy bay này cá nhân 386. Máy bay này được CFM sản xuất vào năm 1934 và đã phục vụ trong 11 năm tại F3 Mauman và F5 Trung Bi. Nó đã được tân trang lại một lần nữa để có thể bay được nhân dịp kỷ niệm 50 năm ngành hàng không quân sự Thụy Điển vào năm 1962 và thực hiện chuyến bay cuối cùng tại một sự kiện ở Hà Lan vào năm sau. Phi công Per Sterner, năm 1909 đến năm 1983, F-19 An Dung, năm 1918 đến năm 1995, phi công F-17 năm 1940, trong chiến tranh mùa đông Phần Lan, trong cuộc tấn công, hai máy bay B-4 của Thụy Điển đã va chạm với nhau. Khi họ chuyển hướng để thoát khỏi hỏa lực phòng không của Nga, một máy bay đã va chạm với chiếc kia. Per và Ame sống sót sau cuộc nhảy dù và 3 ngày trong cái lạnh khắc nghiệt. Sau đó họ bị lính Liên Xô bắt giữ. Họ phải chịu những cuộc thẩm vấn và tra tấn khắc nghiệt. Per bị đánh bằng báng súng lục. Ame đã phải chịu nhiều vụ hành quyết giả. Sau 4 tháng, họ đồng ý trở thành điệp viên của Liên Xô và vướng vào một cuộc cãi vã nhưng đã kể mọi chuyện cho cơ quan tình báo Phần Lan và Thụy Điển. Ai đã ngay lập tức tuyển dụng Per và Ame để làm điệp viên hai mang. Hàng không chiến đấu ban đầu, nhiệm vụ quân sự của hàng không phát triển từ trinh sát đơn thuần đến bao gồm cả việc chống lại máy bay địch trên không. Máy bay chiến đấu sẽ ngăn chặn hoặc cản trở hoạt động trên không của đối phương và bảo vệ khỏi các cuộc tấn công ném bom vào các địa điểm chiến lược. Thông thường nó có nghĩa là đẩy lùi hoặc buộc đối thủ phải gục ngã. Tại căn cứ của họ, các phi công chiến đấu đang trong tình trạng cảnh giác cao độ. Điều quan trọng là phải sẵn sàng đầu hàng nhanh chóng và tìm kiếm những kẻ xâm nhập. Máy bay chiến đấu nhỏ và nhanh, được trang bị súng máy và đại bác tự động. Chúng cũng có thể hộ tống các máy bay ném bom nội địa trong nhiều nhiệm vụ khác nhau. Một cải tiến mang tính quyết định xuất hiện vào cuối những năm 1930 khi hệ thống điều khiển chiến đấu từ mặt đất được hỗ trợ bằng radar được áp dụng ở Anh. Vài năm sau, một hệ thống tương tự được giới thiệu trong không quân Thụy Điển. Súng cầm tay để ngăn chặn chuyến bay của kẻ thù trên không, súng cầm tay lần đầu tiên được sử dụng. Độ chính xác kém. Vì vậy, vũ khí cố định đã được lắp đặt để mang lại độ chính xác tốt hơn. Trước Thế chiến thứ hai, vũ khí chủ yếu là súng máy. Chúng dần được thay thế bằng pháo tự động với loại đạn mạnh hơn, 20 đến 30 mm, có thể bắn trúng mục tiêu ở khoảng cách xa hơn. 1. Súng máy 8 mm W22F Browning M1919, vũ khí tiêu chuẩn trên một số máy bay
LM Ericsson, Thụy Điển những năm 1920 năm 1940 FVM 143011-2. Pháo tự động 12,7mm W45 50 Browning An M2 được sử dụng trong J-26 Mustang, cầu Payton Firearm MFG Co, Hoa Kỳ, những năm 1940 FVM 143039-3. Pháo tự động 20mm W4 TP-78 Northwind Norman. Máy bay vận tải Northwind Norseman được thiết kế để bay trong thời tiết khắc nghiệt và hạ cánh ở địa hình khó khăn. Với bánh xe, giá trượt tuyết hoặc phao, việc cất cánh và hạ cánh có thể diễn ra trên các sân bay nhỏ và ở các khu vực ven biển. Không quân đã mua 3 mẫu máy bay này vào cuối những năm 1940. Chúng được đặt tên là TP-78 và được sử dụng cho xe cứu thương và cứu hộ trên không. Máy bay được sơn màu cam theo thông lệ dành cho máy bay cứu thương. Các chuyến bay cứu thương chủ yếu phục vụ xã hội dân sự. Phi hành đoàn bao gồm một phi công, một kỹ sư bay, một bác sĩ và một y tá. Máy bay này cá nhân 78.001 TP-78 này được không quân mua vào năm 1948 và lần đầu tiên đóng quân tại F2 Haene, được chuyển đến F4 Frozen vào năm 1954. Trước thời điểm phục vụ trong lực lượng không quân, nó đã được đăng ký dân sự với Nolan Flick. Nó cũng thuộc về quân đội Hoa Kỳ. Năm 1959 nó được bán lại cho các nhiệm vụ dân sự. SK5, máy bay huấn luyện Anko HD-35 3 chỗ được thiết kế bởi N. Anko người Đức. Chỉ có 2 bản được chế tạo, một trong số đó được lực lượng không quân lục quân ở Mauman mua vào năm 1925. Sau khi thử nghiệm, nó được chuyển đến trường bay F5 Trung Bi và nhận được ký hiệu loại SK5. Máy bay này sẽ được sử dụng trong quá trình huấn luyện bay cơ bản cho cả phi công và trinh sát chuyến bay. Thật không may, nó quá nặng đối với động cơ yếu và hoạt động kém hơn máy bay trường học. Vì vậy, kế hoạch cấp phép sản xuất máy bay ở Thụy Điển đã bị loại trừ. Chiếc máy bay này cá nhân 66 sau thời gian phục vụ trong lực lượng không quân, chiếc máy bay này được bán cho một cá nhân. Máy bay được đăng ký dân sự đã thay đổi chủ sở hữu nhiều lần và cuối cùng bị hủy đăng ký vào năm 1940. Sau nhiều năm, nó được tìm thấy vào năm 1964 ở Smeland, nơi nó được giấu trong một nhà kho. Để bay, vật liệu và thời tiết trở nên quan trọng đối với các phi công. Thân máy bay nên làm bằng gỗ hay thép, với đôi cánh được bọc vải, kích thước cánh quạt và công suất động cơ. Tất cả đã tạo nên sự khác biệt. Thời tiết bay tốt khi cất cánh không đảm bảo cho điều kiện như vậy khi hạ cánh. Điều này có thể dẫn tới những hậu quả chết người cho những người không có sự chuẩn bị kỹ càng. Khí tượng năm 1928, một dịch vụ thông tin khí tượng quân sự được thành lập trong Viện Khí tượng Thủy văn Thụy Điển. Họ thông báo dự báo thời tiết cho các đội tàu 2 lần một ngày. Một số vụ tai nạn máy bay có liên quan đến báo cáo thời tiết xấu.
đầu những năm 1940, dịch vụ thời tiết được tổ chức lại. Lực lượng không quân được giao trách nhiệm đáp ứng nhu cầu thông tin thời tiết của toàn bộ lực lượng vũ trang. Số lượng nhà khí tượng học và trợ lý thời tiết đã được tăng lên trên mỗi đội tàu. Nhân viên quân sự dân sự mới đã được tuyển dụng, ngay cả phụ nữ. Thông báo về khinh khí cầu thí điểm. Một người lính không quân cầm một quả bóng bay. Một người lính khác sử dụng máy kinh vĩ và có thể tính toán được hướng cũng như sức mạnh của gió. Giao thông Petsamo. Máy bay chiến đấu Seversky Republic EP-1 của Mỹ được trưng bày tại S3 Monument vào tháng 5 năm 1939. Nó nhanh, dễ bay và có thiết bị hạ cánh có thể gập lại. Lực lượng không quân đã ra lệnh cho 120 máy bay cất cánh. Sau đó Thế chiến thứ hai nổ ra. Chỉ một nửa được giao. Tất cả các tuyến vận tải biển thông thường đều bị phong tỏa. Cảng Linhamma của Phần Lan ở phía bắc Petsamo đã trở thành tuyến xuất khẩu duy nhất của Thụy Điển sang phía Tây. Từ đó, việc vận chuyển máy bay phải tiếp tục bằng xe tải trên con đường đất tồi tàn và những cây cầu tạm bợ đến và đi từ Haparanda. Hộp J9 đầu tiên được dỡ xuống từ MS Matilda Thoren trong Pet. J9 SEVERS KYP-35A trước nguy cơ chiến tranh ở châu Âu vào cuối những năm 1930, lực lượng không quân cần được tăng cường thêm nhiều máy bay chiến đấu. Do đó, Seversky P-35A được đặt hàng từ Hoa Kỳ. Quốc gia này nhận được ký hiệu loại J9 và là một máy bay chiến đấu thuần túy. Do Đức chiếm đóng Na Uy vào năm 1940, việc giao máy bay cho Thụy Điển trở nên khó khăn. Con đường nhập khẩu duy nhất là Petsamo ở miền Bắc Phần Lan. Ngoài ra, Mỹ đã đình chỉ xuất khẩu thiết bị quân sự sang một số nước và chỉ một nửa trong số 120 máy bay đặt hàng được giao. Sau khi chiến tranh kết thúc năm 1945, một số chiếc J9 được chuyển đổi thành máy bay trinh sát. AM-1A vào cuối Thế chiến thứ hai, quá trình phát triển máy bay phản lực đã diễn ra một cách nghiêm túc và xác nhận ra rằng họ cần phải bắt kịp. Điều dễ dàng nhất là chế tạo lại chiếc J-21A để có động cơ phản lực và việc lựa chọn động cơ thuộc về chiếc de Havilland Goblin của Anh. Động cơ này cũng được sử dụng trên chiếc de Havilland Vampire. Chiếc máy bay phản lực đầu tiên của lực lượng không quân vào năm 1946. Mọi người nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Đăng ký kênh và share và like để mình có động lực ra thêm nhiều clip nữa cho mọi người xem.